tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng, nhằm bảo vệ sức khỏe cộng đồng, góp phần phòng chống COVID-19, Trung tâm Y tế Diên Khánh hướng dẫn công tác khám sàng lọc, phân luồng, cách ly người bị viêm đường hô hấp tại Bệnh viện Đa khoa huyện Diên Khánh như sau. 1. Khi người bệnh đến khám bệnh, trước khi vào khoa khám bệnh, bệnh nhân vui lòng dừng lại tại khu sàng lọc để nhân viên y tế đo thân nhiệt, sát khuẩn tay nhanh và khai báo y tế. 2. Trường hợp 1. Nếu người bệnh không có các triệu chứng hô hấp và các yếu tố dịch tễ, thì người bệnh được hướng dẫn vào khám bệnh tại cổng số 1. Khi bệnh nhân khám bệnh tại cổng số 1, thực hiện sát khuẩn tay nhanh lần 1, sau đó lấy số tự động, thực hiện sát khuẩn tay nhanh lần 2, nộp sổ khám bệnh vào bàn hướng dẫn, ngồi đợi làm thủ tục. Lưu ý, người bệnh ngồi cách người ngồi bên cạnh và người ngồi sau ít nhất 2 mét. Sau khi làm xong thủ tục ở bàn hướng dẫn, người bệnh đi theo lối khám bệnh đã được hướng dẫn và tiếp tục quy trình khám bệnh như bình thường. Trường hợp 2. Nếu người bệnh có các triệu chứng về hô hấp như đau họng, sốt, ho, khó thở hoặc kèm theo các yếu tố dịch tễ như bản thân và gia đình có tiếp xúc với người bị nhiễm COVID-19, trở về từ các quốc gia, từ các vùng dịch trong vòng 14 ngày, sẽ đi theo luồng hướng dẫn vào cổng số 3. Khi vào cổng số 3, bệnh nhân sẽ đi theo luồng căng dây màu vàng đến nơi gửi xe và vào buồng khám bệnh hô hấp. Trước khi vào phòng khám, bệnh nhân thực hiện sát khuẩn tay nhanh. Tại đây, người bệnh sẽ được nhân viên y tế khám chữa bệnh và hướng dẫn các bước tiếp theo. Trong buồng khám hô hấp, thực hiện khám từng người một. Sau khi khám bệnh hô hấp, nếu xác định nghi nhiễm COVID-19, bệnh nhân sẽ được nhân viên y tế chuyển vào khu cách ly và được khám bệnh, chữa bệnh theo đúng quy trình hướng dẫn của Bộ Y tế. 4. Để phòng chống COVID-19, mỗi người bệnh chỉ nên có một người nuôi và không được thăm bệnh nhằm hạn chế lây lan. Cần tuân thủ sàng lọc và khai báo y tế theo hướng dẫn của nhân viên y tế. 5. Người bệnh và gia đình người bệnh cần giữ đôi bàn tay luôn được sạch sẽ, tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng. Thường xuyên rửa tay với nước và xà phòng hoặc sát khuẩn tay nhanh theo quy trình hướng dẫn của Bộ Y tế, tối thiểu 20 giây cho một lần rửa. Để đẩy lùi COVID-19, bảo vệ sức khỏe cộng đồng, quý bệnh nhân và người nhà bệnh nhân hãy cùng Trung tâm Y tế Diên Khánh thực hiện đúng theo hướng dẫn này.